bạn đánh thẳng phải. Bạn còn cơ bạn đánh phải. Bạn còn cơ bạn đánh lâu phải. Bạn còn cơ bạn đánh thẳng trái. Bạn còn cơ bạn đứt phải. Bạn còn cơ bạn đánh thấp trái. Đó là chắc thứ ba. Đường thứ 6. Đường thứ 8. Đường thứ 10. Ở bên đây. Họ nó có thi không? Đường thứ 8. Họ mấy lần luôn. Hỏi là thứ 2, thứ 6 luôn. Là học